Energy và Vi Thủy xin được kính chào các quý cô bác anh chị đến với chương trình Hợp nhất tình thương kiến tạo hạnh phúc. Ngày hôm nay, theo khung giờ chú Phúc gửi năng lượng, công thức đặc biệt như thường lệ sẽ là chương trình giải đáp các câu hỏi. Rất mong các quý cô bác anh chị của gia đình Energy toàn cầu dành thời gian ở lại để lắng nghe và hỏi đáp những cái câu hỏi mà các quý cô bác anh chị muốn chú Phúc giải đáp. Xin cảm ơn. Và bây giờ trong lúc chờ đợi, Vi Thủy xin kính mời các quý cô bác anh chị dành chút thời gian lắng nghe những giai điệu Energy lan tỏa yêu thương. đoạn trường ta qua, mở sông trái tim ta đón ngọn gió an lành, ngọn gió NLG. Này bạn thân yêu ơi, dù ở khắp muôn nơi, kết nối NLG cùng chung tay lan tỏa, hát lên lời yêu. Đoạn trường ta qua, mở sông trái tim ta đón ngọn gió an lành, ngọn gió NLG. Này bạn thân yêu ơi, dù ở khắp muôn nơi, kết nối NLG cùng chung tay lan tỏa,
Kính thưa các quý cô bác anh chị của gia đình Energy Toàn cầu. Hôm nay Vi Thủy xin được gửi lời xin lỗi tới tất cả các quý cô bác anh chị. Trong hai chương trình phát sóng đầu tiên, ở cuối chương trình Vi Thủy có gửi lời chúc ngủ ngon tới các quý cô bác anh chị đang sống ở nước Mỹ và gửi lời chúc một ngày an lành tới tất cả các quý cô bác anh chị đang sống ở Việt Nam và nước Úc. Bằng câu chúc này, Vi Thủy đã giới hạn suy nghĩ của mình và giới hạn những cảm xúc của mình tới 3 địa điểm, đấy là nước Mỹ, Việt Nam và nước Úc. Đây là một thiếu sót vô cùng to lớn và Vi Thủy xin được gửi lời chân thành xin lỗi tới tất cả quý cô bác anh chị em khắp 5 châu, từ khắp các châu lục, châu Âu và các nước khác trên châu Á và còn nhiều nơi khác nữa. Và Vi Thủy rất mong các quý cô bác anh chị rộng lòng tha thứ cho sai sót này của Vi Thủy. Dạ, xin được cảm ơn ạ. I would like to express my deepest apology to all of you, global energy community. Last week, I made a mistake. At the end of the program, I just say good night to the people who are living in United States, and I say have a nice day to all the people who live in Vietnam and Australia. By saying this, I forget. I'm sorry. I forget all the people live from all over the world, from other continents, like a lot of people living in Europe and a lot of people are living in other countries in Asia. So this is a big mistake. So today I would like to say, I'm sorry, please forgive me, and I thank you and I love you. I hope all of you are tolerant, forgive me. Thank you. I'm sorry. Energy disclaimers. With the evidence-based benefits from the energy method demonstrated by thousands of cases where patients' health has improved and self-healed after implementing the stem cell stimulation formula, Energy would like to share the following message to the global community. The energy practitioner community is growing and expanding to over 65 countries globally. Currently, the energy method is being taught in English, Vietnamese, French, German, Mandarin, Swedish, Spanish, and many other languages. Energy is a self-healing method guided by knowledge from the universe, which instructs students to raise their moral ethics and practice the 5 forms of love to enhance intelligence, comprehension, moral qualities, and elevate various professions for the betterment of life. Energy does not participate in any religion or political institution of any country. Energy is a legal non-profit organization in the United States with tax code 92-2493490. Energy encourages practitioners to demonstrate love for their country and global community by fulfilling their social responsibilities and showing friendliness among people. Energy is a self-healing and a supplementary method for those who are undergoing Western and Eastern medical treatments. In light of the numerous accomplishments demonstrated by Energy, we extend a global invitation to all scientific councils to undertake a comprehensive review, conduct research, and assess the effectiveness of Energy. Energy is not a religion, nor it is a place for organizing spiritual activities or worship. Energy does not advise or urge students to abandon or join any religious beliefs. Energy supports the enhancement of human intelligence to create numerous jobs for eradicating poverty,
building happiness and promoting prosperity. The content and teaching of energy are solely for education purposes and do not substitute for professional medical advice or counseling. Dạ, bây giờ sắp đến khung giờ chú Phúc truyền năng lượng. Vi Thủy xin kính mời các quý cô bác anh chị một lần nữa xem lại video hướng dẫn nhận năng lượng. Welcome, ladies and gentlemen, to our NLG live stream. Mr. Lee would like to send the NLG energy to our beloved audience. When he says start, please look into the middle of his forehead and imagine you are receiving energy into your forehead. Just relax and let this loving energy absorb through your body for 5 minutes and 30 seconds until Mr. Lee says done. Trong sự kiện hợp nhất tình thương kiến tạo hạnh phúc của Energy, mời quý cô bác anh chị cùng đón nhận những năng lượng an lành từ chú Phúc. Khi chú Phúc nói bắt đầu, quý cô bác anh chị nhìn vào trán của chú Phúc, hình dung nhận năng lượng từ trán của chú vào trán của quý cô bác anh chị và để năng lượng tự lan tỏa cho đến khi chú Phúc thông báo hết giờ. Dạ, sau khung giờ chú Phúc truyền năng lượng ngày hôm nay thì xin kính mời các quý cô bác anh chị sẽ chúng ta dành thời gian để tham gia chương trình giải đáp những thắc mắc và những câu hỏi các quý cô bác anh chị đã gửi về chương trình. Vi Thủy và Energy cũng rất mong đón nhận được nhiều câu hỏi và những thắc mắc của cô bác anh chị để cho các cô bác anh chị và cộng đồng Energy toàn cầu của chúng ta thực hành một cách hiệu quả hơn, hướng tới những điều thiện lành. Dạ, đã đến giờ truyền năng lượng ạ. Con xin kính mời chú ạ. One, welcome to our daily live stream. Please get ready to receive a loving energy. Và xin chào tất cả cô bác, anh chị em. Xin chuẩn bị đón nhận phần năng lượng hỗ trợ chữa lành. Chúng ta cũng còn hơi sớm một tí đó. So, 1 minute. Ok, rồi bây giờ chuẩn bị nhé. Và bây giờ chú xin bắt đầu. We begin now.
Vâng, thời gian của chúng ta đã chấm dứt. Dạ thưa chú, hôm nay là Thúy Thủy lại làm cho chú lại làm thời gian lại sớm hơn một chút ạ. Xin chú và Nếu mà phí thì tốt. dạ vâng, chú và các cô bác anh chị bao dung cho Vi Thủy ạ. Dạ. Dạ thưa chú, bây giờ đang có rất là nhiều câu hỏi muốn chờ Rồi, chú giải đáp ạ. cho chú biết nhé, thì chú Dạ. mời các bạn. Dạ vâng ạ. Câu hỏi đầu tiên ạ, là câu hỏi này hơi dài nhưng mà chắc là mọi người rất mong chú giải đáp ạ. Trong phòng truyền hỗ trợ tự chữa lành của một học viên lớp 5, có nhiều học viên lớp 5 bị bệnh và họ cùng nhau hợp nhất công thức Đại Ân Xá trước rất nhiều người ở phòng truyền. Trong số đó có những người học ở các cấp lớp khác nhau, lớp 1, 2, 3, 4 và có người chưa học Energy. Tức là học viên này muốn hỏi là trong một cái phòng truyền rất đông người đấy, có nhiều cấp lớp khác nhau, tất cả cùng hợp nhất công thức Đại Ân Xá, rồi sau đó mới hỗ trợ công thức chữa lành thì có được không ạ? Học viên có giải thích. Câu trả lời của chú là không có gì trở ngại hết. Thì công thức Đại Ân Xá là công thức về tâm linh, là giúp cho chúng ta xóa đi tất cả những nghiệp lực mà chúng ta đã vô tình gây ra trong nhiều lịch trình kiếp, và ngay cả trong cái kiếp này cũng vậy, để cho chúng ta bớt đi những cái khổ đau, để chúng ta nhận ra những điều thiện lành, những điều tốt lành đến cho mình, và chúng ta thực hiện những điều đó để tạo phước cho mình. Ở tâm linh, ở thế giới vô hình thì chúng ta biết rằng năng lượng, còn thế giới vật chất thì chúng ta phải hiểu rằng cái vật chất và tiền tài nó rất quan trọng. Nếu mà chúng ta không có tài chánh thì chúng ta sẽ khổ vô cùng. Vì vậy chúng ta phải hiểu, muốn có những cái muốn hưởng được những cái vật chất mà sự may mắn mà chúng ta cần có đó, thì chúng ta phải tạo phước. Đây là quy luật của tâm linh, quy luật của sự sống, của thế giới vô hình, dàn dựng để con người chúng ta nhận ra, để chúng ta biết tìm đến cái sự an lành cho chính mình, cũng như chúng ta biết tìm đến cái phần năng lượng hiệu quả để chúng ta mở mang trí tuệ. Từ đó chúng ta mới nhận thức ra những cái việc lợi lạc, mà tránh đi những việc sai trái để làm tổn thương chính mình. Rồi, tiếp theo nhé. Dạ, câu hỏi thứ hai ạ. Em thưa chú, sau khi em đi viếng và đưa người nhà đi hỏa táng, an táng xong, về nhà em thấy nặng đầu 2 ngày. Sang ngày thứ 3 thì đau đầu và em đã tự mình chữa lành, đồng thời nhận chữa lành từ một số người truyền, nhưng vẫn không khỏi. Vậy làm thế nào để khỏi đau đầu và cần làm gì để không xảy ra vấn đề đó nữa trong những lần sau? Xin chú chỉ giúp ạ. Rồi, bây giờ chú trả lời nè. Cái học viên đó là học viên lớp mấy? Nếu lớp 3, lớp 4, lớp 5 thì đã là sai nguyên tắc rồi. Đó là sai nguyên tắc rồi. Sai nguyên tắc thì năng lượng làm cho mình nhức đầu là phải rồi. Nếu mà người đó học lớp 1, lớp 2 thì chú sẽ giải thích cách khác. Còn nếu lớp 3, lớp 4, lớp 5 thì chú trả lời là đã sai nguyên tắc, phải học bài lại đi. Rồi tiếp theo. Dạ, thế chú có giải thích được cho mọi người không ạ? Chú đã nói rồi, lớp 3, lớp 4, lớp 5 thì đã là sai nguyên tắc, thì về ôn bài lại cho chú. Dạ. Nha, ôn bài lại. Tại vì có lẽ là học nhưng mà ngủ đó, rồi đã quên. Thì nhức đầu là phải rồi. Thì ra chỉ cách ôn bài lại thôi, chắc ăn. Tại vì chú không biết lớp nào, mỗi một lớp có những công thức khác nhau. Bây giờ chú trả lời chung chung thì cũng không hiệu quả lắm. Thành ra các bạn đó phải học lại cái nghiên cứu lại bài vở của mình, là coi có thực hiện gần có đúng hay không. Còn nếu không đúng lần sau hỏi tiếp thì chú trả lời cho chú biết
Lớp nào nha. Rồi tiếp theo đi. Dạ vâng ạ. Dạ, câu hỏi tiếp theo là: thưa chú, công thức năng lượng trái tim linh hồn có truyền qua hình ảnh được không ạ? Nữa lại quên bài nữa rồi. Người này chắc là người học lớp 5 mới họ mới có công thức đó. Nhưng rồi người này chú cũng không trả lời luôn, để học ôn lại đi. Nếu mà họ học lớp 5 thì phải học ôn lại. Rồi tiếp theo. Dạ vâng ạ. Thưa chú, cái câu hỏi này ạ, một số các cô bác anh chị đã học lớp 4 rồi. Có thể là như chú nói đấy ạ. Trong lớp là chưa tập trung hay sao, nhưng mọi người vẫn rất mong chú giải đáp ạ. Rồi, Xin chú cho biết 3 công thức tâm linh lớp 4 có tác dụng gì cho bản thân và cho mọi người? Bây giờ anh chị em biết khi chúng ta học lên lớp cao, chúng ta phải nắm vững công thức và chúng ta phải thực hành đúng những công thức đó thì mới mang lại hiệu quả. Mà anh chị em học mà anh chị em không hiểu công thức thì không áp dụng đúng, và không áp dụng đúng thì không mang lại lạc gì hết. Và cũng như anh chị em học lên một cái ngành nghề mà anh chị em thực hiện không đúng với ngành nghề mình thì chắc chắn công ty người ta sẽ mời anh chị em ra khỏi. Thì bởi vậy chú khuyên anh chị em bây giờ đó, anh chị em học lớp nào anh chị em phải nắm vững kỹ thuật của lớp đó thì anh chị em mới đạt được cái hiệu quả. Công việc của chúng ta là công việc rất nhẹ nhàng, chúng ta thực hiện gửi năng lượng, mà anh chị em gửi năng lượng không đúng, không đúng mà không đúng kỹ thuật mà cũng không đúng với cái tần số thì không có hiệu quả gì hết. Giống như anh chị em đang làm một cuộc gọi điện thoại mà anh chị em quên cái số điện thoại rồi, anh chị em gọi người ta đâu có ai trả lời đâu, hoặc là gặp người khác trả lời thì người ta sẽ mắng cho anh chị em một trận. Anh chị em quấy nhiễu tôi, anh chị em gọi mà anh chị em gọi không đúng người, là anh chị em gọi hoài thì anh chị em sẽ bị làm người ta là phiền anh chị em đó. Vì vậy trong kỹ thuật của energy là anh chị em phải học cho đúng kỹ thuật. Một lần nữa chú nhắc lại cho anh chị em phải học đúng kỹ thuật thì mới hiệu quả. Còn nếu không đúng thì anh chị em không mang giá trị lợi lạc gì hết, và anh chị em thì sẽ thấy là tốn công phí sức mà thôi. Rồi tiếp theo nhé. Dạ, câu hỏi tiếp theo là: xin thưa chú Phúc, mẹ chồng em là học viên lớp 5, có lấy một khúc gỗ của chùa về nhà. Sau em hỏi mẹ trả chưa? Bà nói mẹ trả rồi. Từ đó gia đình xảy ra rất nhiều vấn đề. Vậy em là con dâu cần phải làm gì ạ? Xin chú chỉ giúp. Xin cảm ơn chú ạ. Rồi bây giờ cái tiền khúc gỗ trả lại chùa đi. nếu mà trả rồi thì đến chùa làm theo nghi thức của chùa là xin lỗi, thế là xong. Mà phải chân thành xin lỗi, tại vì anh chị em biết những nơi tôn nghiêm, những nơi đền thờ thường có các vị tâm linh ở đó để bảo vệ, mà chúng ta vô tình chúng ta đến đó, chúng ta lấy những cái đồ đó mà không được phép thì chúng ta sẽ bị các vị đó quở trách. Vì vậy nếu mà người mẹ mình đã trả rồi nhưng mà vẫn còn bị vấn đề người ta quở phạt thì anh chị em đến nơi đó, anh chị em cầu nguyện và anh chị em gửi lời xin lỗi thì tôi tin chắc rằng các vị tâm linh ở đó sẽ hài lòng và không làm khó gia đình anh chị em nữa. Tiếp theo đi. Dạ, câu hỏi tiếp theo ạ. Hiện nay có một số gia đình khi có người nhà lâm chung thì làm theo lời dặn của người mất là mang đi thiêu, và xương thì rải hết xuống sông, biển. Như vậy thì có gọi là mất không còn thể xác không ạ? Anh chị em biết trong cái qua đi cầu chúng ta cũng rất nhiều những cái nghi thức nghi lễ là khác nhau. Thì chúng ta ở trong cái môi trường nào, trong tôn giáo nào, chúng ta làm theo nghi thức đó. Và những cái sự việc đó thì chú không có ý kiến trong cái lĩnh vực mà phải làm như sao và phải như thế nào. Thì chú chỉ hướng dẫn là anh chị em, nếu những người thân của chúng ta mất thì theo những gọi là
cái nguyên tắc, cái kỹ thuật á, cái phong tục tập quán của mỗi một cái vùng, mỗi một địa phương, mỗi một quốc gia, chúng ta theo đó chúng ta làm. Và người NLG chỉ có cầu nguyện thôi. Đó là cái cách của NLG, và chúng mong rằng những anh chị em từ lớp 3, lớp 4, lớp 5 có kỹ thuật để cầu nguyện. Vì chúng ta được may mắn chúng ta tiếp cận với cái nguồn năng lượng, thì chúng ta gửi cái nguồn năng lượng yêu thương đến những người đó, thì những người đó sẽ có thể được siêu thoát. Còn vấn đề nghi thức nghi lễ thì chúng ta phải tôn trọng ở nơi đó, nơi địa phương đó cũng như nơi quốc gia đó, mà chúng ta không thể làm khác hơn được. Người ta có quyền, gia đình có quyền chọn bất kỳ nghi lễ nào, và việc của NLG là chúng ta chỉ gửi lời cầu nguyện mà thôi. Rồi tiếp theo nhé. Dạ, và học viên có hỏi là có thể được cầu nguyện, dùng công thức là cầu nguyện cho các linh hồn không còn thể xác không ạ? Bây giờ anh chị em công thức mà cầu nguyện không còn thể xác đó, là chúng ta dùng cái công thức đó cho hàng ngày. Còn những cái nơi mà những người thân mình hoặc anh chị em đến một cái nơi nào đó mà có những người họ viên tịch đó, thì anh chị em cầu nguyện được rồi, không còn phải đọc công thức, không còn phải đọc công thức gì hết. Công thức là khi nào anh chị em thực hiện những cái chương trình của NLG đó, thì anh chị em thực hiện công thức cho đúng cách. Còn nếu mà anh chị em đi đến bất kỳ nơi đâu, gặp những trường hợp mà gia đình người ta có những người thân viên tịch, thì anh chị em chỉ cần cầu nguyện 5 giây là đủ rồi. Dạ, câu hỏi tiếp theo ạ. Khi học lớp 4 Thái Lan về, tôi khỏi nhiều bệnh, nhưng riêng bệnh viêm ngứa thì không khỏi. Tháng 12, tôi đi học tiếp lớp 5 Thái Lan. Sau gần 6 tháng, bệnh viêm ngứa vẫn không khỏi. Vậy tôi kính nhờ chú Phúc và ban phụng sự giúp cho tôi. Rồi, người bạn đó tên gì? Có thể là liên lạc với ban tổ chức. Chú sẽ gửi một cái công thức đặc biệt để giúp cho bạn đó. Liên lạc với ban tổ chức nhé. Dạ, vâng ạ. Hoặc là gửi email, rồi chú sẽ cho chú biết tên tuổi và học ở đâu. Rồi chú sẽ hỗ trợ cái phần công thức đặc biệt cho bạn đó. Cái đó dễ lắm. Dạ, vâng, xin học viên gửi liên lạc như lời chú nói ạ, chú hướng dẫn ạ. Câu tiếp theo ạ. Vâng, mời cô. Dạ, thưa chú, cho em hỏi là sau khi học lớp 5 về, em cũng truyền được cho nhiều người khỏi bệnh như đau lưng, viêm mũi dị ứng, viêm xoang, đau chân, rồi có cụ bà gần 80 tuổi bị ngã, phải mổ khớp gối và xẹp đốt sống thứ 12 nằm một chỗ gần 2 tháng, vừa uống thuốc vừa có bác sĩ vật lý trị liệu. Cũng đi được vài bước, sau đó em đến truyền hơn 1 tuần thì bác sĩ nghỉ, và em truyền cho bà được hơn 1 tháng thì đã đi được bằng xe lăn. Điều đáng nói là em truyền cho 2 ông bà ngày hôm trước thì hôm sau 3 đứa con nhà ông bà cũng nhờ truyền ạ. Đặc biệt có người đau lưng không cúi được, mà sau khi truyền 1 lần họ đã cúi xuống đứng lên không đau, thật là vi diệu. Đó là kết quả sau khi học lớp 5. Nhưng ngược lại, em muốn hỏi chú là bệnh thoái hóa khớp gối của em ở chân phải lại đau trở lại, còn khớp gối chân trái bị dạn sụn 2 năm nay thì có đỡ hơn nhưng vẫn đau. Em muốn hỏi chú là vì sao mình chữa lành được cho bệnh nhân mà mình lại vẫn bị đau ạ? Rồi, bây giờ chú trả lời cho tất cả anh chị em. Cái thứ nhất là chúng ta phải biết rằng cái bệnh trạng của mỗi một người chúng ta đã bị tổn thương ở cái cấp số nào. Thí dụ như mình tổn thương 5%, 10%, 20%, 70% hoặc là hơn nữa, thì những người đó, anh chị em đó sẽ từ từ nó hồi phục, chứ không phải là một lúc mà hết liền được. Rồi còn vấn đề tuổi tác nữa, chẳng hạn như các bạn trẻ từ 50 trở về nhỏ hơn thì cái hệ thống miễn nhiễm, hệ thống đề kháng nó hỗ trợ và giúp đỡ cho cái người bệnh đó làm phục và bình phục nhanh hơn. Còn những người mà từ 50 thì 50 đến 60 thì chậm tí, 60 tới 70 còn chậm hơn tí nữa, còn 70 đến 80 cao hơn thì anh chị em phải có thời gian. Nhớ nhé, cái vấn đề đó là anh chị em phải chờ thời gian để anh chị em tiếp tục kiên nhẫn và anh chị em chữa lành cho mình. Không thì nó sẽ cứ tái đi tái lại hoài. Tại vì chúng ta phải hiểu rằng
cái tổn thương của cái thể xác mình nó nhiều hay ít, và cái tuổi tác của chúng ta cũng là một vấn đề rất quan trọng để cho tế bào nó phục hồi lại những cái chức năng. Thì anh chị em yên tâm, cứ việc dùng những công thức mà chú đã chia sẻ trong cấp lớp, anh chị em thực hiện hỗ trợ giúp mình, cũng như là anh chị em có thời gian anh chị em hỗ trợ giúp cho những người gặp khó khăn mà họ yêu cầu anh chị em. Rồi tiếp theo. Dạ, câu hỏi tiếp theo ạ. Thưa chú, các bé bị thần kinh như là đau, tăng động, tự kỷ, mình có chữa được không? Hay chỉ có bố mẹ các cháu mới chữa được cho con? Rồi, vâng, cái vấn đề này là NLG chúng ta giúp và hỗ trợ cho các bạn nó rất là hiệu quả. Có thể nói là hiệu quả hơn tất cả những kỹ thuật khác. Vì chúng ta đã có rất nhiều những cô bác anh chị em đã bị tổn thương, bị bệnh trong cái vấn đề này. Và chúng ta đã giúp rất là hiệu quả. Nhưng mà công việc này đòi hỏi anh chị em phải giúp cho nó thường trực hơn, đó là có thể là phải liên tục và phải mất nhiều thời gian, chứ không phải là 1-2 lần hoặc là 1 tháng 2 tháng, mà có thể nói là trường kỳ để anh chị em thấy được cái sự thay đổi của những người bị bệnh đau, bị bệnh trở ngại về hệ thần kinh. Có thể là 5 tháng, có thể là 1 năm, có thể là nhiều hơn nữa. Tại vì cái bệnh đó làm cho cơ thể chúng ta bị tổn thương rất nhiều về những tế bào, về hệ thống xương khớp. Thì chúng ta phải nỗ lực hơn, và cái điều quan trọng nhất là cái người cha hoặc người mẹ hỗ trợ trực tiếp cho các bé mới là hiệu quả nhanh. Còn chúng ta gửi năng lượng từ xa thì hệ cảm biến của những bạn đó rất là kém, không có nhận ra được một cách hiệu quả. Vì vậy trong những cái lớp học mà chú thường xuyên, nếu mà gia đình chúng ta, anh chị em mà có con cái bị vấn đề bệnh đó, thì người cha hoặc là người mẹ nên học và hỗ trợ người con 2 lần một ngày hoặc là 3 lần một ngày, để giúp cho con cái nó trở lại từng bước một. Và đó là rất hiệu quả trong lĩnh vực này. Rồi tiếp theo. Dạ, cháu 20 tuổi bị bệnh tâm thần phân liệt do di chứng chất độc màu da cam từ bố, hiện đang điều trị trong bệnh viện tâm thần. Mình có hỗ trợ qua hình ảnh được không ạ? Chú vừa trả lời là những trường hợp về bệnh thần kinh, bệnh da cam thì chúng ta nên hỗ trợ trực tiếp nếu có thể, hoặc là một người trong gia đình học NLG để hỗ trợ cho những người bạn này, thì là cái xác suất thành công rất lớn. Dạ, xin cảm ơn chú ạ. Câu hỏi tiếp theo ạ. Xin chú cho biết khi tập nhiều công thức một lúc có bị tăng huyết áp không? Không bao giờ. Chỉ có các anh chị em tập không đúng công thức thôi, hoặc là anh chị em tập mà anh chị em gò ép mình á, thì nó không hiệu quả. Và chú khuyên rằng tất cả mọi anh chị em á, nên tập khoảng 6 tiếng đồng hồ ít nhất trước khi mình ngủ. Thí dụ như mình dự trù là 6 giờ chiều mình ngủ, thì 12 giờ thôi, mình đừng có sau 12 giờ, sau 6 tiếng thì đừng có tập nữa. Tập nhiều năng lượng quá, anh chị em khỏe quá, anh chị em khó ngủ. Vì vậy chỉ tập trước khi, cách 6 tiếng đồng hồ trước khi chúng ta ngủ. Chẳng hạn như 12 giờ đêm mà mình ngủ đó, thì 6 giờ chiều là thôi, đừng nên tập nữa. Trước 6 giờ chiều, 5 giờ rưỡi mình tập riết tới 6 giờ mình đừng có tập nữa. Tập nhiều công thức để thay đổi vấn đề sức khỏe và dung mạo của mình. Thì chúng ta nên nhớ rằng chúng ta phải tập cho đúng kỹ thuật, và chúng ta phải tập cho đều đặn, thì cái sự mà cải thiện nó rất là hiệu quả. Những anh chị em trước đã thành công trong luật này và cho chú biết như vậy. Và nhiều anh chị em ham tập nhiều quá, cái năng lượng nó quá nhiều thì làm cho anh chị em khó ngủ, tỉnh táo quá. Cũng như là chúng ta uống một lúc mà chúng ta uống 3-4 ly cà phê thì chúng ta sẽ khó ngủ lắm. Vì vậy anh chị em phải biết cái kỹ thuật của NLG, và anh chị em thực hành đúng thì anh chị em sẽ có một giấc ngủ rất ngon và thể xác rất là khỏe mạnh. Rồi, thì một câu hỏi nữa thôi nha, một câu hỏi nữa thôi, hết giờ rồi. Dạ vâng ạ, đúng rồi ạ. Câu hỏi cuối cùng ạ. Câu hỏi này học viên đưa vào chương trình tuần trước trong ô chat ạ. Học viên lớp 4 nhận năng lượng trước gió không mạnh có được không ạ? Không mạnh hả?
Ý là chắc là ý là bây giờ đang ở Việt Nam đang mùa hè đấy ạ. Có thể là các cô bác đang nhận năng lượng nhưng mà nóng quá nên vẫn ngồi trước quạt. Hoặc là Bây giờ chú khuyên tất cả những cô bác anh chị em nhận năng lượng thì thời gian rất ngắn. Chúng ta không nên dùng quạt thổi ngay vào người mình, hoặc là ngồi trước cái máy lạnh thì không nên nha, không nên. Tránh đi cái quạt thổi ngay vào người, rồi tránh đi cái máy lạnh nó thổi ngay vào người, thì chúng ta nên tránh nó. Thời gian chúng ta nhận năng lượng thì vỏn vẹn chỉ có mấy phút mà thôi, vì vậy anh chị em cố gắng tránh đi những cái điều đó. Rồi bây giờ thời gian của chúng ta cũng đã chấm dứt. Cảm ơn cô Vi Thủy và cảm ơn tất cả cô bác anh chị em đã lắng nghe, và chú mong rằng sẽ có một cái dịp gặp lại anh chị em trong tuần tới. Xin chào, tạm biệt. Dạ, xin cảm ơn chú ạ. Bye bye. Dạ, chương trình hỏi đáp ngày hôm nay tạm dừng tại đây. Vi Thủy và Energy xin cảm ơn quý cô bác anh chị đã dành thời gian lắng nghe. Rất mong quý cô bác anh chị tiếp tục gửi những câu hỏi cũng như những thắc mắc của mình về chương trình ạ. Xin cảm ơn. Chúc mọi người một ngày an lành và đầy yêu thương. Xin hẹn gặp lại.